bạn, chúng ta đang cùng đến với chương trình Giải Mã Tình Yêu. Và như thường lệ thì trong bây giờ của chúng ta lúc nào cũng sẽ có hai biệt đội vô cùng xinh đẹp và tài năng. Và họ có rất nhiều những câu chuyện để chia sẻ với chúng ta liên quan đến tình yêu của họ. Đầu tiên là những cô gái vô cùng xinh đẹp và duyên dáng của chúng tôi, 9 cô gái à. Yeah. Và bên đây sẽ là biệt đội khác. Họ sẽ luôn luôn đưa ra những cái ý kiến để phản biện lại những gì mà cô gái thường hay nói. Đó chính là Bảo Kun, V-Max. Và dĩ nhiên vẫn còn một khách mời đặc biệt nữa ngày hôm nay, đó chính là diễn viên Hoàng Nguyên. Xin mời. Tôi tên là Phạm Hoàng Nguyên, tại tôi là diễn viên tự do. Gần đây nhất á, Nguyên có đóng một bộ phim điện ảnh. Tên phim là Hạ Cuối Tình Đầu. Phim điện ảnh. Phim điện ảnh. Wow, ở đây mà có đạo diễn nè, có rất là nhiều diễn viên tài năng ở đây, biết đâu có cơ hội hợp tác thì như thế nào, đúng không? Quan trọng là mình thể hiện mình cái câu chuyện của mình ra sao. Rồi, ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau chia sẻ những tật xấu không chỉ đơn thuần là của người yêu thôi, mà còn của người ấy, một đối tượng nào đó mà chúng ta đang nhắm tới chẳng hạn. Bây giờ câu chuyện đầu tiên là của ai? Câu chuyện đầu tiên. Chàng trai quen biết cả thế giới, âm lượng giọng nói khủng tới người quen cũng muốn trốn vì xấu hổ. Ai chà, kỳ ha, nghe lạ lạ ha. Sao? Câu chuyện này của ai? Câu chuyện này là của Miswa. Mời Thật ra thì chuyện. đây là một cái điểm mà em không có thích về đàn ông. Khi mà em gặp những cái kiểu người như thế này thì là em sẽ say no ngay từ đầu luôn, không cho bất kỳ một cơ hội nào nói chuyện, không cho bất kỳ một cơ hội nào tới gần hơn nữa. Vì em cũng đã gặp một số người như thế này rồi. Tức là họ luôn luôn thể hiện rằng là họ là người gọi là Mr. Biết Tuốt. Khi mà đang ngồi nói chuyện như này trong một cái quán ăn, trong một cái quán cũng nói chung là cũng khá là sang trọng, và anh ta sẽ thể hiện rằng là anh ta là một cái người rất là sang trọng, rất là sành điệu, và anh ta sẽ luôn nói là biết chuyện cô hoa hậu này, biết chuyện cô người mẫu kia, rồi biết anh đại gia nọ lại đang làm gì. Và đó là thật ra đó là những cái chuyện mà khi mà mới lần đầu gặp nhau, mình không phải là những cái chuyện mình muốn nghe. Vì những cái nhân vật đó mình không quan tâm đến. Và thứ hai là những cái việc đó, khi mà nói những cái chuyện như vậy liên quan đến đời tư cá nhân người khác, mình cảm thấy là nó kịch cỡm. Là bạn này bạn đang quá soi mói về đời tư người khác, mặc dù đó là những người mà bạn nói là những người nổi tiếng chẳng hạn. Nhưng là chung là biết chuyện nhiều thì tốt, nhưng mà biết mấy cái chuyện mà tào lao là chuyện cá nhân là điều không tốt, đúng không? Và khi mà những người đó kể câu chuyện đó, họ kể một cái câu theo một cái giọng rất là tự hào, giọng rất là lớn trong một cái quán ăn mà nó vừa vặn, nó sang trọng một tí, thì mình cũng sẽ cảm thấy ái ngại với những người xung quanh. Thể hiện đó là hả? thể hiện. Ở đây là Ngông có ai thể hiện không? Là con có thần gió đó, con có thần gió đó. Thể hiện đó. Sao? Thể hiện hả? Như đang nói về Bi sao á. Sao Bi? Sao tự nhiên để cho bạn mình nói gì vậy Bi? Tại thân quá cho nó hiểu nhau á. Cảm ơn bạn nha. Vậy là có không Bi? Dạ không ạ, dạ không ạ. Dạ không. Các bạn nữ nghĩ sao về dạng người đàn ông này? Em thì em cũng giống như Miswa, em không thích nổ. Có nghĩa là em mà xác định là họ nổ thì chắc chắn em cũng giống như Miswa là em sẽ không bao giờ mà có ý định, hay là mà ngay cả nói chuyện em cũng không ngồi nghe nữa. Tại vì em cái tật của em là nếu mà em nghe người ta nói quá nhiều một cái thứ mà em không quan tâm và em cứ bắt buộc em phải ngồi nghe thì em sẽ bị nhức đầu. Và điều đó em nghĩ là em không thích, tại vì rất là mệt cho em. Tại vì đối tác của em đa số là đàn ông con trai rất là nhiều. Em đã từng trải qua nhiều cái vậy, có nghĩa là có thể là họ mời em ra để mà có một cái dự án phim nào đó. Em chưa cần biết là đó là bao nhiêu tiền hay là như thế nào, nhưng mà em chỉ cần biết là họ muốn như thế nào và cái mục đích họ mời em đến đây để làm cái gì. Vì em là một người không có rảnh, nên thành ra là em cần phải rõ ràng, em không có vòng câu chuyện để cho tiết kiệm thời gian của nhau. Nhưng mà nếu như mà nói một vòng trái đất như vậy thì em cảm thấy rất là khó chịu. Giống như có một lần có một anh kia ảnh mời em tới để làm đạo diễn, thì em cũng tới, ăn mặc cũng rất là đẹp, rất là mặc đồ vest rồi rất là lịch sự, nhưng mà một hồi nói chuyện em không biết ảnh đang nói cái gì, là ảnh muốn em làm cái gì. Ảnh ngồi nói ảnh là người như thế này, người thế kia, rồi kinh nghiệm như thế này thế kia, nhưng rốt cuộc thì em chốt lại với ảnh là chắc là em không có làm được. Tại vì em khá là bận, em không có theo được dự án này. Thật sự ra là em không có thích cái kiểu cách đó, nên thành ra là em từ chối, chứ không phải là em bận quá để mà em không thu xếp. Mà thật ra cũng khó ha, tại vì đôi khi là đàn ông họ cũng muốn thể hiện cái điểm mạnh của mình ra để cho các bạn nữ, các bạn có thể thấy được và biết đâu
các bạn lựa chọn đúng không? Không, nếu mà thiệt thể ra- hiện thì vì thể sao hiện nữa? điểm mạnh thì sẽ là bằng những cái việc khác, ví dụ như là sẽ nói về những kiến thức đi. Còn đằng này họ quá nổ về những cái chuyện mà nó trên trời dưới Nó đất, nhỏ xíu rồi đúng không? nó không liên quan gì Rồi. đến mình cả. Rồi Vi. Thực ra thì em thấy là con trai mà biết nhiều cũng tốt. Tại vì khi mà mình quen một thời gian lâu á, thì chúng ta sẽ có những câu chuyện để nói với nhau. Nhưng mà cái vấn đề ở đây là tùy thuộc vào cái mức độ quen biết và cũng như là trong hoàn cảnh nào nữa. Ví dụ như là lần gặp đầu tiên bọn em rất là ghét con trai mà chỉ nói về bản thân của mình và khoe hết tất cả những thứ về mình. Tất nhiên là bản thân của mình cũng muốn show up một cái gì đó để cho người con gái có ấn tượng với mình. Nhưng mà chúng ta phải biết khoe một cách mà có chừng mực và kiểu một cách tinh tế thôi. Đừng có mà kiểu lôi ra những cái chuyện ở ngoài vào trong câu chuyện của mình, trong khi đó là người mà mình gặp và mình đang cần tìm hiểu họ. Biết nhiều là tốt, nhưng nên biết là nói cái gì và nói lúc nào, đúng không? Ghi vô. Tại vì nó nhiều quá. Ghi vô liền. Đó là cái điều đầu tiên mà phụ nữ không thích đàn ông đúng không? Đừng có nổ quá. Chính xác là đừng nói nhiều đó. Đừng nói nhiều quá. Đúng rồi, Nói đừng nhiều nói quá, nhiều đừng có khoe khoang. Đừng khoe khoang về bản thân của mình quá. Cậu giọng hơi nhiều. Tự nhiên tôi làm MC mà kêu là không thích đàn ông nói nhiều, cái tôi không dám nói nữa. Tâm mà anh em mình còn nhau mà. Nó ít lại hả? Dạ nó ít lại. Anh đừng nói ít hay anh nói nhiều. Cứ nói nhiều quá, cứ nói nhiều quá, cứ nói nhiều quá. Nói chung là khoe gái mà. Vậy là anh được đúng không? Anh được. Anh nói cảm nhiều ơn. mà nói duyên thì được. Duyên, Nói nhiều đúng là rồi, nói duyên luôn mới là gì thành được. Đúng em được lắm không? Rồi thôi, bỏ qua câu chuyện thứ hai. Lần đầu hẹn hò mời bạn gái đến nhà hàng sang chảnh, nhưng cuối buổi lại ngỏ ý chia đôi tiền. Ây da. Cái này là Mời tới nhà câu hàng chuyện sang đây. chảnh luôn. Wow. Hình như lúc nào mà gặp tiên tủ là cũng phải là nhà hàng đó. Tại em thích ăn. Đúng rồi, người À, con rồi. Em thích ăn. Tức là em không có thích ở đàn ông, nhất là cái tính mà ki bo, tính toán. Thôi Thì nhưng mà đó- anh muốn nghe câu chuyện này nè, em kể chi tiết đúng câu rồi, chuyện đúng đi. rồi. Câu chuyện ngày hôm đó ra sao? Ngại quá. Câu chuyện thì này thú vị nè. Câu chuyện hôm này đó hay nè. em có tìm hiểu một anh và anh đó rất là thích em. Ừ. Và anh đó tức là về bề ngoài này nọ mọi thứ gia cảnh đều rất là tốt. Ừ. Cho đến khi ảnh mời em đi hẹn hò thì trước đó đã đi rồi, nhưng mà em cũng là một cái người là em luôn ngỏ ý là một là những cái chầu nhỏ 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 mình share ra, hoặc là nếu mà không đáng á thì em, ví dụ em là người dùng nhiều hơn, em sẽ trả tiền luôn nhiều. Đó thì em không muốn cho người ta cái cảm giác là mình lợi dụng, nhưng em mong cái người đó là phải tinh tế. Thì hôm đó anh đó ảnh rủ em mấy lần luôn, cứ rủ là tuần sau đi ăn nhà hàng ở chỗ này không em, anh qua đón em đi nha. Xong rồi lúc mà đi thì ăn thì cũng em ăn đi, em order gì em order nhiều vô, em ăn có no không, em uống thêm rượu nha. Nó thấy gì lắm không em? Không, đúng rồi. cái bill á. Em có linh cảm lắm nên là em không kêu nhiều. Linh cảm là sao? Tự nhiên nó có cái mùi gì hay là có cái biểu hiện gì mà em linh cảm? Thật ra trước đó em cũng biết sơ sơ về cái tính anh đó rồi, nhưng mà rồi. em không nghĩ là đến nỗi như vậy. Thì ăn uống hết xong rồi thì lúc đó anh nghĩ coi, nếu mà đàn ông tụi anh á đi vào nhà hàng sang chảnh và tụi anh để cho bạn gái share tiền chung á trước mặt nhân viên và bao nhiêu người á, cái đó có mất mặt đàn ông không? Không. Chính xác. Thấy bình thường. Không, cái đó là cái ngày hẹn đầu tiên, gặp. cái đó ngày hẹn đầu tiên. Ngày hẹn đầu tiên. Đúng rồi, tức là anh đó ảnh là người Không, rủ cái này em là đi. người rủ Không, em. sau này á khi mà quen nhau á thì chuyện share nhau là bình thường. Không, nhưng Nhưng mà mà những cái cái đó- ngày dating mà gọi Đúng là rồi, mà là ngày đầu hò tiên đầu tiên nữa. nữa. Chủ động mời Thì đúng không? Chủ động mời đi Mà ăn. ảnh nó mời đúng không? Đúng rồi. Ảnh nó mời đúng không? Ảnh Thế là xong người gọi. rồi. Ca này khó ha. Kiều bên Tây về rồi hôm nay ảnh bị dính cái chuyện đó. Cái quy đổi. Tại vì bên Tây Em không nghĩ như vậy. buổi nào nó cũng share đều thì nhau. không share như vậy đâu, cho những buổi hẹn Không, đầu tiên họ cũng không tùy share đâu. người á. Nói Vậy chung hả? là tùy tính. Thì đến cuối buổi thì cũng không có bao nhiêu. Xong rồi em cũng thấy Không có bao nhiêu mà nghe thấy hơi mệt. Vô hơi nặng sao á? Nặng rồi. không, nhưng mà đối với anh đó thì em nghĩ là không có thành vấn đề gì hết. Bởi vì nhà anh đó rất là ok, nói chung là gia cảnh rất là tốt. Cái xong rồi ảnh là người yêu cầu cái quán đó luôn. Thì Hàng chi. tới cuối buổi ra, bình thường con gái thì mình thấy con trai cầm bill thì ok, mình lịch sự thì mình để cho anh đưa. Thì em nghĩ là sau đó thì đi đâu uống cà phê này nọ thì em trả lại. Mình Rồi cuối thì cùng xong rồi ảnh Có đi cà phê trả. không em? Không, anh cũng trả. Sau rồi khi mà nhân viên đi cái anh nhìn em rất đắm đuối. Đấm đuối rồi, cho anh. đấm đuối rồi. Cho anh nha. Rất là nghiêm túc luôn.
không định xe tiền với anh hả? Em không định xe tiền với anh hả? Em không định xe tiền với anh hả? Nếu như mà nói câu đó là suy nghĩ lại nha. Khoan, nếu như là Nguyên cũng làm như vậy á. Khoan, nếu như mà nói Tại em sao? không định share tiền với anh thì là khác nha. Em cũng không hiểu đàn ông ví dụ Sao nè, em sao không nè, bây giờ share đi với với anh Bảo hả? Quân nói coi nè. Tại vì theo bọn Quân nghĩ là đó cũng là một cái phép thử chứ không phải ở đâu, đúng không? Là Bảo Quân là thường xuyên, là Bảo Quân thường xuyên share bill luôn hả? Chứ tôi nhưng mà riêng Đúng quan không? điểm Bi thì Bi má xong sẽ không hỏi như vậy. Nếu Một mà lúc đầu mình có thắc nhiều mắc cách mình để cũng thử để dành mà. từ từ mình coi người đó như thế nào mà Hỏi liền luôn. tại vì chưa có quen nhau mà mới tìm hiểu thì em rất là ngại để anh trả tiền. Chỉ có duy nhất một cái lần đó là anh Rồi, mời em đi cuối cùng sao, em trả lời như thế nào? giống như là một cái tát đưa mặt vậy, như là bao nhiêu tình cảm Em bị xị muôn đất miệng hết rồi. bữa giờ. ăn nguyên một quán. Thế xong rồi em nói thì anh có cần không thì bây giờ em đưa tiền cho anh nè. Thế sao anh cũng thấy kỳ. Tự nhiên cái phút mà nói ra cái câu đó thì mình thấy mình cũng hơi hố anh đó đó. Nên là thôi em đợi đi đâu khác đi em đưa lại. Thế là sau đó mặc nhiên đi cà phê là anh để cho em trả luôn. Tức là bình thường nếu mà một người lịch sự á, con trai nữa thì muốn che chở cho con gái đúng không? Những ngày đầu thì mình phải giả bộ mình tỏ ra là em uống gì anh order cho. Tới cà phê xong anh uống này nè, Có lý do. xong đứng ngoài đợi. Nó phải có một cái gì đó khúc mắc. Cái gì bên đây mà cứ lào xào hoài vậy? Hả? Lý do gì? Một cái khúc mắc gì Nguyên đó thấy anh á, không biết nè. Nếu mà cư xử vậy á phải có cái lý do của nó. Đúng rồi. Một á là cũng kiểu giống như là kiểu ngày hẹn đầu tiên xong ra thấy sai rồi kiểu kiếm kèo té đó. Ý của em là cái ngày hẹn đầu tiên xong cái là thấy là chúng ta như là hai thằng đàn ông với nhau. Trước đó đã gặp nhau rồi. Trước đó để đi chơi chung với nhóm bạn rất là nhiều lần rồi và bạn em Không nên cũng đôi khi biết người ta bị luôn. nhận ra muộn đó em ơi. Nhận ra trong một Sau cái đó quá là còn trình theo nào đuổi đó. em cả một thời gian dài sau Sao mà. nó vẫn theo đuổi luôn? Khoan bây giờ Thì từ lúc đầu cho tới cái sau cái chuyện đó thì anh đó vẫn theo đuổi Nói chung cho có đến thành khi không? mà không mà rất thành. Trời ơi, người ta đã chơi cái bài không có Cái tiền chuyện trả của là chị trả Vân luôn. là em cũng có gặp rồi. Là em không có vô nhà hàng sang trọng như chị Vân, nhưng mà đại khái là bạn đó đang trong cái quá trình theo đuổi em thì mới rủ em đi ăn tối là ăn bánh canh ghẹ. Thì mà cái quán đó hình như rất là nổi tiếng, rất là ngon, như 50.000 một tô ấy. Cậu bông đúng không em? Cậu bao đúng. Cậu bông mấy cậu Nguyễn Tri Phương nè. Người ấy. Cậu Nguyễn Tri Phương, anh biết cái cậu Nguyễn Tri Phương không? Nó cũng tầm tích ngon lắm em. Đúng là siêu ngon luôn. Bữa nay mời đi ăn đi. Dạ. Ra được rồi đó. Cái xong rồi tự nhiên bạn nó đi gần tới quán rồi, bạn nó mới nói nhỏ với em là ê bà bánh canh ghẹ ở đây á ngon lắm mà 50.000 một tô mà nó bự lắm, mà tôi với bà ăn mỗi đứa một tô bạn trai tôi đi thấy dạ hơi phí thì hai đứa mình ăn chung một tô đi rồi share tiền ra. Trời, nó nói vậy luôn là rồi bao nhiêu hình tượng gì là mà học tôi với giỏi bà đẹp là trai đó. nhà giàu gì là sụp đổ hết. Ôi, rồi học đó. giỏi nhà giàu đẹp trai luôn Đúng hả? rồi. Em khoan Vậy cho đó hỏi luôn. cái có khi nào ý của người ta là ăn một tô cho nó tình cảm không? Nhưng mà ở đây bạn đang nói thêm là hồi nãy là Share tiền. tôi có ăn ở nhà rồi, cái ra đây mình ăn tô thôi. Kỳ Em bò. không thích cái kiểu con trai như vậy. Nhiều lần rồi, lần trước là Thật luôn hả? kiểu mà một lần là đi Một lần mình đi rút kinh nghiệm hả? nhiều không, lần ý là rồi lần vẫn đi trước á chơi. là tại như tụi em tập nhảy chung như một nhóm á, cái xong cái đi coi phim này kia rồi rủ đi ăn pizza, rồi nó cũng cự nữ cái tiền xe này kia á, rất là khó chịu. Mà em thì không bao giờ nghĩ tới cái chuyện là người đàn ông là phải trả này kia, con trai phải trả. Thì bạn nó nói là tôi trả cái này nha, rồi tí bà mua nước thì em cũng không sao. Tự nhiên nói là ăn chung một tô rồi hai đứa share là mỗi đứa 25k. Không, nói chung mà chúc mừng em gặp hàng hiếm rồi đó. Nhưng mà em đâu có để ý tới rồi đó đâu. Mà Cho về luôn. đang cua mà kêu tôi với bà là thấy không được rồi. Tự nhiên Bạn có tình ý Thì gì bình không? thường mà. Đang Em cua cũng em. xưng hô Đang bình cua em thường. luôn Đang hả? cua, nhưng mà cái lúc mà Kiểu mà hỏi là tôi nghiêm bà túc là không? thua Nghiêm rồi. túc. Hỏi thì có bên nam thì cảm thấy thế nào? tùy đi. Quen lâu thì không nói quen nha. lâu. Share Nếu tiền là mà bình lần thường. đầu tiên Nguyên hẹn hò á, Nguyên cũng sẽ làm điều đó nghiêm túc, đề nghị share tiền. Kiểu của Nguyên á là rất là cá tính, mình phải thực sự hiểu cái người bạn của mình có chịu nhiệt nổi mình không. Cái kiểu thử như vậy á nó hơi quá đáng, nhưng mà phải nên thử. Vì đó là phép thử đúng không? Đúng rồi. 100% là né hết luôn đó. Té Không, sau nhưng mà này. mọi người có biết cái cảm Nghe giác lần ví đầu dụ tiên mà hẹn hò. ví dụ tụi anh có tài chính tụi anh rủ đi chỗ đó, nhưng mà nếu mà bạn gái tụi anh không có tài chính giống như tụi anh mà tụi anh rủ đi cái đó thì mà tụi anh bắt xe đều thì
cái đó nó cũng rất Thà là nói từ đầu đúng không? Thà nói đi thà ăn là được xe tiền thảo luận chứ từ vừa hỏi đầu. đâu đi ăn ở đâu đúng Hay là không? hai Đúng bên rồi. rủ nhau từ Đúng đầu, rồi, còn đằng này chủ là động. bên phía Việt Nam đã bên kia mời. mời xong rồi về xe thì cái đó là sai. Em không phải binh. Em đã từng hỏi một câu giống như vậy đối với những người làm việc cùng em hiện tại, là mấy bạn talent nam của em. Thì cho một lần em đi ăn thì tất nhiên từ đó tới giờ luôn luôn là em trả tiền. Thì em có một lần em hỏi là ủa máy bay có bồ rồi cái để bạn gái trả vậy hả? Tụi nó nói thản nhiên lắm. Dạ đúng rồi chị, phải share chứ. Không, em không có để bạn em trả đâu nhưng mà phải share. Cái em mới nói ủa là sao? Nếu mà em thích người ta thì em phải trả cho người ta chứ. Em để vậy là người ta, con gái sẽ nói em là keo kiệt, nghĩ không tốt về em. Nên em ít nhất là em cũng phải ga lăng xíu. Nói không chị không có hiểu, đang tìm hiểu mà, đâu biết tiến tới như thế nào đâu mà tự nhiên em bắt em trả tiền. Trời ơi, các bạn phải biết là những cái nguồn vốn đó chúng tôi lấy ở đâu. Chúng tôi lấy từ cơm áo gạo tiền này kia đúng không? Thì nó cũng giống như là một cái việc đi đầu tư thôi. Khó quá đang Đúng không? Nhưng mà nếu vậy đi cua người ta làm gì? Cua người ta làm gì? Bây giờ Trời ơi, tôi tự nhắn tin với tôi luôn nè. mà kinh tế không cho phép Không, suy nghĩ nó thành một cái gì đó đầu tư. Cái thật sự là nó cũng nói đúng. Là ví dụ như em là cũng có một thằng em trai, mà thằng em trai đó mà cứ bỏ tiền ra cho con bé đó thì em cũng sẽ không thích. Thành ra em cũng cũng đúng. Vấn đề này khó đúng không? Không, Cái vấn đề này đi cua người ta là phải đầu tư, đó là một điều đúng. không, tôi để bảo nói cái này, để bảo Vô phải đầu tư cái đầu tư mà sao Để sao đầu tư Nguồn tiền nó chảy đi đâu chứ. mình phải đầu tư theo cách như thế này. Ở trong thuật ngữ mà kinh tế người ta có câu là higher risk, higher gain, tức là rủi ro càng nhiều, lợi nhuận càng cao. Chính xác. Hiểu chưa? Đó, cho nên là bọn nghĩ là cái gì? Thật ra cái chuyện share tiền cái chuyện bình thường. Nhưng mà riêng nếu như mà là nam mà chủ động rủ rồi thì nam nên là người chủ động trả tiền. Tại vì thật ra nếu như mà gặp những bạn gái mà xinh đẹp và văn minh như thế này á, thì kiểu như là mình trả ăn xong rồi các bạn gái cũng sẽ trả lại nước uống hay là như thế nào đó, hoặc là mua cho mình cái món quà nhỏ nào đó. Cái chuyện mà rất là bình thường. Không, cho nên là lúc không có sẽ gì rất mà phải kinh xoắn nghiệm hết là- cả. Chính xác. Nha Bảo Quân nha. Phụ nữ á, có rất là nhiều thứ để phải đầu tư. Tại vì phụ nữ phải xinh đẹp, mà muốn xinh á là phải đầu tư, phải tiền này tiền kia, rất là nhiều kiểu tiền khác nhau. Các bạn nam là phải tốn tiền mua quần áo rồi. Cho nên phụ Nói nữ cho đã em đầu tư nghe cái rồi chuyện thì đàn ăn ông uống phải là cái đầu chuyện tư. nhỏ. Cái đầu tư mà để kiếm vợ là một cái khoản đầu tư mà không thể nào lấy lại vốn được. Không bao giờ có lời đâu em Không bao giờ có lời. Ngân hàng rút vô mà không bao giờ có lãi hết trơn. Nhưng mà Misa nghĩ có một cái này nữa, tức là khi mà các bạn nam đi chơi với các bạn nữ, các bạn nam có thể trả phần tiền đó, nhưng mà các bạn nghĩ là đi các bạn nữ cũng phải dành cái thời gian đó ra. Thay vì các bạn nữ đi với người khác thì cũng đã dành cái phần thời gian đó cho các bạn rồi. Cho nên là người nghĩ là nó Nên lúc có kinh nghiệm nên thành ra lúc sau là em sẽ hỏi hẳn luôn. Giờ rủ đi phải không? Em ok. Ai trả? Ai trả? Ôi, cái đó thì thẳng. nó hơi thế này. Muôn ngàn đề nay ai mà hỏi anh câu ai trả, anh đều trả lời là anh trả. Không, anh có thể là hơi bị cầu hữu xíu nhưng mà anh nghĩ là cái gì? Phụ nữ để nâng niu mà, phụ nữ để nâng niu mà. Chính xác, nói cho vui vậy thôi chứ ai mà làm vậy, ai mà nỡ làm Chỉ có Bảo Quân mới làm thiệt thôi. Tầm nhìn chiến lược. Chuyện đã được vỡ ra rồi, còn lựa chọn như thế nào là tùy bạn lựa chọn ha. Thành công hay không về sau sẽ biết. Bây giờ chỉ một câu chuyện tiếp theo. Lúc tán tỉnh thì quan tâm chăm sóc, nhưng đã yêu rồi thì lại trở nên vô tâm. Thực ra bây giờ quay lại cái bài toán đầu tư. Khi mà các bạn quen bạn gái á, thì các bạn sẽ phải đầu tư đúng không? Không chỉ là thời gian và lẫn là tiền bạc đúng không? Và cái người bạn trai mà em đã từng quen thì cũng như vậy. Em gặp bạn đó trong cái hoàn cảnh là em đi chơi chung với lại một nhóm bạn. Thì bạn này mới thích em. Bạn đó tặng cho em một món quà. Đầu tư rồi, cái đó là đầu tư rồi. Và em thấy cái món quà đó là một món quà có giá trị. Tôi bị chốt lời. Một chiếc lắc tay. Nói chung là người ta có đầu tư, cuối cùng có dính không em? Từ từ cái này phải từ từ. Cái này là dính là chắc rồi. Dính Phải không? Dính không? Dính. Rồi, tới cái đoạn sau nè. Cái đoạn sau là cái đoạn vô tâm là như thế nào nè? Coi như là dính Có rồi, nghĩa chăm sóc là ân cần là hiểu rồi bạn đó. này là một người đầu tư rất là nhiều. Bạn này Vốn mạnh. tặng quà cho em nè, tặng quà cho em rất là nhiều luôn. Có nghĩa là tìm hiểu là Tường Vi thích cái gì qua những người bạn của em và dành rất nhiều thời gian cho em. Em cũng đồng ý quen và bạn này theo đuổi em trong vòng 2 tháng. 2 tháng là một khoảng thời gian em nghĩ là nó không có ngắn đâu. Chính 2 xác. tháng. Anh đồng ý với xã hội hiện tại, với số tuổi hiện tại của chúng ta nữa. Nhưng mà khi quen rồi, chỉ vừa mới quen được khoảng 1 tháng là
Bạn đó giống như là một trang giấy đã, bạn đó lật sang một trang khác một cách bất ngờ mà em không thể nào mà em tin được. Bạn đó bắt đầu vô tâm, không thèm nhắn tin, không thèm nhắn tin chúc ngủ ngon, không thèm nói chuyện nhiều hơn với em. Có nghĩa là nguyên ngày á bạn đó bị mất tích luôn á. Một tuần bọn em chỉ gặp nhau khoảng được 2 lần thôi. Có nghĩa là khi mà gặp nhau ít như vậy thì mình, con gái mình rất là cần cái sự quan tâm qua tin nhắn hay là qua điện thoại này nọ kia thôi. Và thậm chí là có một lần bạn đó đi công tác ở nước ngoài đến 3 tuần thì bạn đó về. Và thường á em nghĩ là khi mà con trai mà thương con gái thì đáng lẽ là phải gặp bạn gái đầu tiên. Khoảng 2-3 ngày sau bạn đó mới nhắn tin rủ em đi chơi. Quen rồi á hả? Quen rồi. Nhưng mà đó là sự vô tâm. Nhưng mà bạn có trao lại cái tính vật gì cho người ta chưa? Em là một người khá là sòng phẳng. Có khi bạn đó tặng quà nhiều cho em thì em cũng sẽ là tặng quà lại cho bạn đó. Chứ em không bao giờ mà cái kiểu mà nhận. Nhận nhiều lúc là tại vì đầu tư vốn ban đầu nặng quá đó. Lúc mà được rồi tao chờ đợi tao lấy lại. Em thắc mắc như vậy nè. Cái câu chuyện này có vẻ giống như là cái kiểu dạng đàn ông mà thích chinh phục đúng không? Đúng rồi, chỉ thích tán phụ nữ thôi, xong rồi cưa xong được xong rồi cái là biến mất. Không, cái này Misa có một ý kiến khác nha. Cái này Misa sẽ đứng về phía của nam nhiều hơn. Có nghĩa là trong một cái mối quan hệ khi mà mới bắt đầu, khi mà sau cái đoạn mà cưa cẩm với nhau rồi sẽ là cái lúc mà mình sẽ chơi chill với nhau một tí xíu. Thì con gái thông thường khi mà nghĩ tới cái lúc mà đã được bạn kia tỏ tình rồi thì các bạn sẽ giống như là ỷ y lại và sẽ không làm cái điều gì khác để mà quyến rũ cái đối phương nữa. Thì cái chuyện mà đối phương là nam có hơi vô tâm với mình thì cũng chưa hẳn đó là một cái sai của bạn nam. Có khi cái sai đó đến từ phía nữ trước, từ bản thân Vi không đủ ngọt ngào, không đủ quyến rũ bạn kia để mà bạn ấy phải luôn luôn quan tâm đến Vi. Này đúng không? Từ đến cuối cùng á thì có nghĩa là em với bạn đó vẫn quyết định chia tay, bởi vì á muốn là dành nhiều thời gian của bạn đó cho những cái mối quan tâm khác nhiều hơn thay vì tình yêu. Ê, nếu mà có một cái dạng đàn ông mà giống như là làm Thanh nói thì có vẻ như là hơi kỳ ha. Tự nhiên đầu tư rất nhiều để mà không phải cái này nó có một phần giống em nè. Nó không phải là vô tâm đâu. Cái gì cũng giống em luôn á. Nó có một phần giống em. Không phải là em nổi hay gì đâu nha. Tại vì khi mà như là mình xếp cái tình yêu, ví dụ như vô mình đạt được cái tình yêu đó rồi, nó giống như những cái chặng đua hay gì đó thì mình chạy bền, mình giảm sức xuống mình chạy bền. Nó giống như là đầu tư nhỏ giọt. Ngày xưa là đầu tư theo kiểu ấy, còn bây giờ thì mình đầu tư ít lại một tí. Coi như đây là cái dạng đàn ông là thích chinh phục nhưng mà chưa chắc hẳn là đã yêu một cách chân thành và thật sự. Đúng không? Nhưng mà ở bên đó con đàn ông nhiều nè thì Nhã hỏi là có khi nào mà các bạn nhiều việc tới mức độ mà mình nhiều việc quá cái xong cái mình quên đi cái việc là phải chăm sóc cái người yêu của mình không? Có chứ, đây nè thấy không, 11 giờ đêm đang đi quay nè, có đừng nghĩ đâu. Đó thì nhiều khi là bạn kia bạn bận thiệt thì sao em? Thiệt, có cho nên nó là em mới bảo là không cần phải dành quá nhiều thời gian để gặp nhau, nhưng mà ít nhất là hãy thể hiện làm sao để cho người đó luôn cảm nhận là bạn đó được yêu thương và được quan tâm. Em đồng ý với chị Vi á, anh Bảo. Em đồng ý sao? Nói gì em? Em nói cho hay nha. Em nói cho hay nha. Em nói cho hay nha. Anh Bảo là như đưa cái bô. Không, đứng gần em thôi để anh được nghe em nói rõ hơn thôi. Mời em. Em đồng ý với chị Vi, tại vì em nghĩ là con gái thì phải cần sự quan tâm á. Mà nếu mà đã không quan tâm nữa thì mình sẽ liên kết, mình sẽ nghĩ ngay đến là người đó không thích mình nữa, người đó chán mình rồi. Và người đó thay đổi. Em cũng nghĩ giống chị Vi. Anh Bảo nghĩ đúng không? Nếu mà nghĩ giống rồi nói làm chi ta? Thắc mắc lắm. Nghĩ giống anh gọi em cái cho em nghĩ khác nha. Em gọi đây em với chị Vi là cùng chung một cái tuyếp người giống nhau á. À vậy đó hả? Trời ơi. Bây giờ tới phiên cho anh nói nè. Ôm cái. Bây giờ là anh sẽ nói như vậy mà 2 tiếp. Bạn trai em quan tâm tới em, đầu tư tất cả mọi thứ khoảng 2 tháng. Sau đó thì 1 tuần 10 ngày gì đó lơ là tới em, không quan tâm tới em nhiều hơn. Người ta đã quan tâm tới em 2 tháng rồi thì bây giờ em phải chủ động quan tâm tới người ta. 1 tuần 10 ngày em đó. Có chứ. Thật sự trước kia thì em quen ai á em cũng chẳng có cần phải chủ động nhắn tin quá nhiều hay là điện thoại này nọ kia hay là chủ động rủ đi ăn, nhưng mà em quen bạn này á thì em đã làm những điều đó. Vì em thích bạn một cách thật sự. Đúng. Tại vì thấy cái sự quan tâm của người ta dành cho mình là có thật, cho nên là mình thích thật, nhưng mà cuối cùng nhận lại là không phải như vậy. Giống như là kiểu cố tình chọc tức em hay sao? Đôi khi là cái kiểu đó là cái kiểu giống như là Thanh nói đó, thích chinh phục thôi, chứ còn yêu hay không là kiếm chuyện xong bỏ chạy. Đó là câu chuyện của em. Ở đây có ai không thích đàn ông vô tâm nữa?
Em thì em cũng đồng Thôi, ý quá trời luôn. sự vô tâm của đàn ông khiến cho em không thể nào chấp nhận được. Cũng chứng như là câu chuyện của em thì em và bạn trai em đã quen nhau 3 năm. Thì trong 2 năm đầu thì anh ta rất là quan tâm em, thường xuyên nhắn tin, thường có những cái cuộc hẹn đi chơi rất là vui vẻ với nhau. Nhưng đến năm thứ 3 thì cảm giác như là ảnh kiểu như anh nghĩ là mình thuộc về ảnh rồi, cho nên là không còn cảm giác quan tâm như lúc đầu nữa, không còn những tin nhắn những lúc em buồn hay gì đó cần chia sẻ thì anh cũng không có quan tâm đến, hoặc là những ngày kỷ niệm hay gì đó anh cũng quên đi luôn. Anh nghĩ là quen nhau lâu rồi cho nên là nghĩ là của mình rồi, cho nên là không cần phải giữ hay là không quan tâm nhiều như lúc đầu nữa. Em cảm thấy rất là khó chịu luôn. Em cũng đã nhiều lần nói với ảnh là em không chịu nổi được như vậy nhưng mà ảnh vẫn không thay đổi được. Cho nên là đến năm thứ 3 em đã quyết định chia tay. Tại vì em không chịu nổi được cái sự vô tâm của ảnh nữa. Nói chung là đang bình thường trong 2 năm đầu tiên vẫn nhắn tin vẫn nào nọ kia, nhưng mà cuối cùng tự nhiên tới năm thứ 3 cái tất cả mọi thứ đó nó bị ít đi dần luôn, đúng không? Nhưng mà thật ra thì ảnh không có làm gì có lỗi với em cả. Mà cả hai đều không có làm gì có lỗi với nhau, nhưng mà sự vô tâm của ảnh khiến cho em không thể nào chịu nổi nữa. Sao con trai hay vậy quá ha? Không phải vậy đâu. Không phải là như vậy. Không phải là sau khi yêu nhau 2 tháng hoặc 2 năm rồi bắt đầu lạnh nhạt đâu. Cái tình cảm nó qua một cái giai đoạn khác rồi. Cái con đường phía trước á còn khá là nhiều dự án cần phải quan tâm. Mình phải đầu tư những dự án khác nữa. Lý do thôi. Em hiểu một xíu là nếu như mà đối với họ người đó an toàn rồi á, Đúng rồi. người đó không có cần phải quan tâm nữa. Tại vì không phải là không cần, nhưng mà không, mình sẽ dành những cái khoảng thời gian đó dành để cái mình chuyện đi làm khác. những cái việc khác. Và ví dụ giống như là họ chỉ sẽ thảo mai với những cô gái khác, có thể, nhưng mà đối với người mà họ đã tin tưởng rồi và có thể là tin rồi thì họ bắt đầu sẽ giãn dần ra. Mà cái sự giãn đó của họ giống như họ làm quá nên thành ra cái cô gái này cô sẽ nghĩ là ủa sao anh lại vô tâm như vậy. Đó. Mà không để ý, đúng không? Họ không để ý và họ bị quên. Nhiều năm rồi á thì thường là có thể là đàn ông người ta xác định người phụ nữ này là người đi với mình rồi, cho nên là đôi khi là người ta dồn hết, giống như Bảo nói là dồn hết những cái tâm trí họ sẽ của có mình những cái chuyện để mà làm chuyện cái khác, công việc gì đó khác, chứ không có nghĩa là họ không còn tình cảm cho em nữa. Nhưng mà chính lúc đó mới cần cái sự thử thách, cái sự cảm thông với người phụ nữ. Đúng rồi đó. Tin tưởng hay không là chỗ đó đó. Nhưng mà Duyên đó vẫn là lý do thôi. Cá nhân anh thì anh vẫn luôn nghĩ rằng là khi mà quen một mối quan hệ dù là bao lâu đi chăng nữa thì vẫn phải luôn luôn cố gắng làm nóng cái mối quan hệ của mình. Tại vì chắc chắn sẽ có những đoạn nó bị nguội lạnh đi. Quan trọng là mình biết cách nào mình tạo cái bất ngờ gì đó nhỏ thôi thì người ta cũng sẽ cảm thấy người ta vui rồi. Thì cái Bảo nghĩ là cái này là chuyện cả hai bên cũng cần phải hiểu cho nhau. Em một ngày về em xuất hiện trước công ty người ta, hoặc là em nói rằng là em ơi em mệt quá anh không đi đâu nè kia để em chọc cho người ta giận, xong rồi em xuất hiện trước cửa nhà người ta. Xuất hiện trước cửa nhà ghi tờ giấy anh không vô tâm đâu. Đôi khi em làm như vậy là người ta cảm thấy quá dễ thương, đúng không? Đó, nói chung là hiểu cho nhau một chút xíu. Áp đặt luôn muốn mọi thứ phải theo ý mình đến mức trở thành nỗi ám ảnh, giống một kẻ biến thái trong phim kinh dị. Luôn muốn mọi thứ phải theo ý mình là người nam đó, đúng không? Đến mức trở thành nỗi ám ảnh giống một kẻ biến thái trong phim kinh dị. Ủa là ai? Câu chuyện của ai? Gia trưởng. Đúng rồi, maybe Bảo thủ. Và bây giờ câu chuyện kinh dị đêm khuya bắt đầu. Xin mời Kim Thanh. Thì cái người này là em quen từ hồi năm em 18 tuổi, là cách đây cũng là 7-8 năm trước rồi. Tình yêu đầu tiên. Tình yêu đầu đời. Yêu xa. Thì quen nhau được 1 năm. Thì trong khoảng thời gian quen nhau thì hai bên, nói chung là gia đình của bạn đó thì không có hài lòng với em, bắt là hai đứa phải chia tay. Thì nhiều lần như vậy thì bạn ấy cũng có nói chủ động với em, nói là thôi em cứ yên tâm đi, mọi chuyện ở gia đình đó thì anh sẽ sắp xếp cho. Thì em cũng nghe, em cũng tin tưởng. Thì tụi em mới là tiếp tục mối quan hệ với nhau được độ khoảng tầm 2-3 tháng. Thì một ngày đẹp trời tự nhiên bạn ấy biến mất. Em gọi điện em nhắn tin không được, rồi nói chung là em chờ đợi cũng phải là 1 tuần sau. Thì em mới hoang mang, em mới sợ là không biết là bạn này đang xảy ra chuyện gì. Thì em mới đến nhà bạn đó thì em mới phát hiện là cả gia đình bạn ấy đã đi định cư bên Pháp mà em không hề hay biết. Không nói một lời luôn. Không nói một lời, bạn bè cũng không ai biết hết. Trời. Tổn thương. Thì lúc đó là em bị sốc, em hoang mang thực sự luôn, là
lúc đó là em bắt đầu là em thay đổi tính cách hoàn toàn, em giống như một đứa con trai, là tại vì em quá sốc luôn. Thì bẵng đi, nói chung là cũng từ từ, cũng một khoảng thời gian sau thì mình cũng bắt đầu mình nguôi ngoai. Thì 7 năm sau là em vô tình em bắt gặp bạn ấy ở trên phố Nguyễn Huệ, mà bạn ấy là người nhận ra em chứ không phải là em nhận ra bạn đó. Thì bạn ấy chủ động, rồi hai đứa cũng nói chuyện gặp gỡ nhau, rồi bạn ấy cũng hẹn là thôi có gì mình hẹn nhau cà phê. Tại vì cũng 7 năm rồi không gặp nhau. Thì em cũng ra em gặp xong rồi tối ngày hôm đó về thì bạn ấy ngỏ lời bạn ấy muốn tụi em quay lại với nhau. Nhưng mà em em không đồng ý, em từ chối, là tại vì mình đâu còn tình cảm gì với nhau. Em từ chối cũng rất là nhiều lần nhưng mà bạn ấy không đồng ý. Bạn ấy cứ liên tục nhắn tin, thậm chí là 11, 12 giờ đêm đứng trước cửa nhà em đòi gặp em cho bằng được. Nhưng mà em đâu có thèm gặp đâu, em cảm thấy là đâu có chuyện gì để nói. Thì đến một khoảng thời gian sau thì ngay cái hôm đấy thì em đi làm về rất là khuya, cũng phải là 12 giờ mấy 1 giờ rồi. Thì vừa gần tới cửa nhà thì bạn ấy ở đâu lù lù xuất hiện, tán em cái bốp, tán em cái bốp. Em bay từ trên xe, em ngã xuống, em ngã nhào xuống. Để thôi bỏ luôn đi chứ nói chuyện làm gì nữa. Từ từ đang căng thẳng, đang hồi hộp. Thì em cũng bàng hoàng, em không biết chuyện gì xảy ra. Tại vì bữa đó là buổi tối mà em bị cận, thế là em mới lồm cơm em bò dậy thì em mới thấy bạn đó, thì em mới hoảng hồn lên. Rồi bắt đầu là những cái người xung quanh họ thấy, rồi em mới nói là không thôi bây giờ lôi lên công an giải quyết. Là tại vì em cảm thấy rất là mệt mỏi. Rồi bạn ấy, em không chấp nhận được một người đàn ông mà đánh phụ nữ. Thì lôi lên công an phường thì mới lòi ra một chuyện là bạn ấy đã theo dõi em suốt hơn 1 tháng. Bạn ấy đã theo dõi em suốt hơn 1 tháng. Em từ công ty em về nhà là hầu như đêm nào bạn ấy cũng có đi theo em. Là biết em làm gì hết. Thì em thấy mọi chuyện nó quá căng thẳng vậy rồi thì thôi em mới quyết định là em làm căng với bạn đấy. Thì về lý do thì bạn ấy mới bảo là bạn ấy muốn quay lại với em. Bạn ấy đã sắp xếp mọi chuyện và bạn ấy đã nói là bắt buộc em phải nghe. Thường thường là thuộc tiếp người lụy tình á, thì sẽ là hay có những cái hành động như vậy. Cũng chưa chắc là lụy tình đâu, cũng không hẳn là lụy tình đâu. Cái đó là hơi cái lý do ở bên Pháp bạn ấy cũng có sử dụng những cái chất kích thích. Dạ vâng. Thành ra là em nghĩ là chắc cái tâm lý của bạn ấy không có kiểm soát được tốt. Với lại cái bạn ấy cũng là một cái người mà được cưng chiều từ nhỏ rất là nhiều. Gia đình cũng rất là vậy thì là khá thuộc giả. về bản chất. Nhưng mà anh nghĩ nó phải có lý do của nó. Lý do gì cũng không được đánh phụ nữ, nghĩ là quá không dám gặp. Sau đấy thì em có nhờ công an giải quyết thì mới là sắp xếp này nọ thì nghiêm cấm là bạn ấy không được gặp em nữa. Thì 1 tháng sau thì bạn ấy trở về Pháp. Vài tháng sau là Noel thì bạn ấy có nhắn cho em một cái tin, bạn ấy bảo là muốn gặp em để xin lỗi. Nhưng mà em cũng không muốn gặp. Em cảm thấy không có còn gì để nói. Thì chứ bây giờ mà thử cởi áo tôi ra tôi nổi cái óc hết trơn luôn á. Ghê thiệt chứ. Mà như vậy biến thái là đúng. Thật ra cái chuyện mà theo dõi nhau đó thấy ghê rồi. Chứ mà nó ghê cái chuyện là đánh nha. Cái đánh một cái thì thôi lúc đó. Nó thuộc cái chuyện mà là là 1 tuần 1 tháng trời mà cứ đó chính là lý do vì sao mà suốt khoảng thời gian đó mà sau khi biết chuyện thì bạn bè đồng nghiệp ai kiểu cũng là tất cả em bảo em là muốn đi đâu thì sẽ dẫn em đưa em về. Đúng, cái đó nguy hiểm. Thậm chí là muốn là em phải rời khỏi Sài Gòn. Có khi mà cái ban đầu lý do mà ba mẹ không muốn hai đứa quen nhau, có khi là ba mẹ biết chuyện đó đó, biết là gia đình sẽ đi Pháp đó cho nên là không muốn quen nhau ngay từ lúc đó rồi đó. Đó, nhưng mà thật ra là cái chuyện của Thanh là cái chuyện nó hơi bị lạ, bị quái mà ít ai gặp. Nhưng mà cái chuyện mà là áp đặt trong tình yêu thì các bạn nam thấy như thế nào về chuyện đó? Để mà nói về bảo thủ thì Thứ nhấn cái chữ bảo nặng vậy. Đúng rồi, tại vì em cứ nghe các bạn nữ nói tới cái từ bảo thủ này với một cái gì đó rất là tiêu cực. Nhưng mà em đang muốn các bạn suy nghĩ thêm một cái chiều hướng tích cực hơn một chút xíu đi. Giống như muốn bảo vệ phải không? Tức là ở đàn ông không có chính kiến thì sẽ không đưa ra những cái quyết định đúng dành cho riêng bản thân mình. Cho nên buộc cái người đàn ông phải bảo thủ. Xin mọi người, xin các bạn nữ đừng nhắc đến cái từ bảo thủ với cái tiêu cực nữa. Tại vì cái bảo thủ này nó cũng có cái gì đó tốt. Đúng không? Nếu như mà người đàn ông trong gia đình có con, có vợ mà không giữ cái lập trường của mình thì chắc chắn luôn người phụ nữ không bao giờ ở cạnh được. Mà người phụ nữ đi kiếm người khác. Mình có nên dùng một cái từ
một chính từ xác khác đi, hơn, cái như từ là chính dùng có chính kiến rõ ràng. Thực ra bảo thủ nó luôn luôn mang một cái nghĩa tiêu cực nhau, nhưng mà ý của Bảo Quân là anh ghi nhận anh sẽ tặng em trái tim của anh ngày hôm nay để cho em vui, hiểu không? Bớt bầu ngủ lại. Ok. Tóm lại ngày hôm nay là một cái buổi trò chuyện rất là sôi nổi, là bởi vì sao? Các bạn nữ cũng đưa ra rất là nhiều những cái luận điểm của mình, những cái kể rất là nhiều câu chuyện thú vị liên quan đến tật xấu của đàn ông. Rồi bản thân là các biệt đội soái ca của chúng ta cũng đã có thể là phản biện lại để mà bảo vệ. Nhưng mà bên cạnh đó thì đúng là có những cái là chúng ta không nên vượt quá giới hạn. Giống như là chúng ta đừng có vô tâm quá, chúng ta cũng đừng có mà động tay động chân, hay cũng đừng có áp đặt phụ nữ quá. Bởi vì rõ ràng phụ nữ vốn gì để nâng niu, mà còn thói hư tật xấu thì ai cũng có. Quan trọng là mình biết hiểu cho nhau, trải lòng với nhau và cảm thông cho nhau. Thì nếu mà làm được tất cả những cái điều đó thì chắc chắn rằng là mối quan hệ của các bạn sẽ trở nên vững bền và lâu dài. Một lần nữa cảm ơn các bạn rất nhiều vì tham gia chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị khán giả và hẹn gặp lại quý vị khán giả vào lúc 22h30 chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7. Và nếu như quý vị có bỏ lỡ bất kỳ số nào thì chúng ta cũng có thể xem lại thông qua kênh YouTube là MCV Media cũng như là cổng thông tin Love TV quý vị nhé. Xin chào và hẹn gặp lại ạ. Rồi em Rắc thính anh đó như thế nào? Đó là cái bí kíp riêng của mình. Đánh theo cái dạng mà trường kỳ kháng chiến. Ghê vậy? Em thích người tưng tửng không Bảo? Anh vậy là anh bày. Cái cấp cuối cùng của con gái á vẫn là khùng tưng tửng. Em muốn được là khùng trong vòng tay người em yêu đúng không? Em muốn được sống thật là bản thân mình. Bên trong là cá tính ngược. Gu người ta lạ thôi. Cho nên bây giờ vẫn ế đó. Em bị chuột rút hả? Không có sao không? Em đợi chút xíu. Anh đi bắt con mèo đi. Lúc 22h30 Chủ nhật hàng tuần trên HTV7.